Sức khỏe, điều quan trọng nhất trong cuộc sống của con người, là mục tiêu của hai nền y học, Đông y và Tây y. Đông y chữa người bệnh, còn Tây y chữa bệnh của người. Thuốc Tây có tính giải tích, phần lớn là những hóa chất có tính đối kháng, nên bên cạnh những tác dụng có lợi luôn ẩn chứa những tác dụng phụ. Trái lại, Đông y có tính tổng hợp, luôn hướng đến việc thiết lập trạng thái cân bằng trong cơ thể, lấy việc điều hòa âm dương làm trọng, nên có giá trị cao trong việc điều trị tận gốc bệnh lý mãn tính và hạn chế tái phát. Nhận thấy sự kỳ diệu của các bài thuốc Đông y và xu hướng trở về với thiên nhiên trong điều trị bệnh của nhân loại. Sau khi tốt nghiệp Đại học Bách khoa Gdańsk, Ba Lan năm 27 tuổi và có hơn 20 năm kinh nghiệm làm việc tại châu Âu, tiến sĩ Nguyễn Kim Giang, nhà sáng lập công ty dược phẩm Nhất Nhất, đã quay trở về Việt Nam để thực hiện ước mơ khai thác các giá trị tiềm ẩn, bảo tồn và phát huy các bài thuốc Đông y bí truyền hiệu quả nhất của Việt Nam. Trải qua hơn 10 năm thành lập và phát triển, giờ đây Nhất Nhất đã trở thành một trong những công ty đông dược hàng đầu Việt Nam với những sản phẩm được đánh giá cao trên thị trường như hoạt huyết Nhất Nhất, xương khớp Nhất Nhất, Tonka, Meken. Khác biệt lớn nhất để tạo nên sự thành công vượt trội của Nhất Nhất so với các công ty đông dược khác chính là định hướng phát triển sản phẩm thuốc Đông y thế hệ 2. Hội thảo về lịch sử và xu hướng toàn cầu của các thuốc dược liệu tại Seoul, Hàn Quốc năm 2013 đã định nghĩa các thuốc Đông y thế hệ 2 là các thuốc không phải hỗ trợ điều trị mà là thuốc điều trị chủ đạo, dùng cho các bệnh nặng, cạnh tranh hiệu quả với thuốc tân dược, nhất là trong điều trị bệnh mãn tính, được thực hiện nghiên cứu lâm sàng trên diện rộng. Để có được các sản phẩm thuốc Đông y thế hệ 2 chất lượng và hiệu quả, Nhất Nhất luôn chú trọng và kiểm soát nghiêm ngặt ở tất cả các khâu. Các bài thuốc của Nhất Nhất là các bài thuốc Đông y bí truyền, mà sự an toàn và hiệu quả vượt trội đã được chứng minh qua nhiều thế hệ. Dược liệu đầu vào cho việc sản xuất được trồng trọt, thu mua, vận chuyển, lưu kho, bảo quản theo đúng tiêu chuẩn GACP, GCP, GSP và được kiểm tra chất lượng bởi phòng kiểm nghiệm đạt tiêu chuẩn GLP của Bộ Y tế trước khi đưa vào sản xuất. Sau khi được thực hiện đánh giá lâm sàng tại cấp cơ sở, đảm bảo tính an toàn và hiệu quả, các bài thuốc sẽ được sản xuất tại nhà máy có năng lực quản trị sản xuất hàng đầu Việt Nam với phòng kiểm nghiệm đạt tiêu chuẩn GLP và ISO 17025 tại khu công nghiệp Liên Hưng, xã Đức Hòa Hạ, tỉnh Long An. Năm 2016, Nhất Nhất đánh dấu bước ngoặt lớn trong sứ mệnh tiên phong phát triển và giới thiệu sản phẩm thuốc Đông y thế hệ 2 khi bắt đầu thực hiện chuỗi các dự án nghiên cứu lâm sàng cấp nhà nước cho các sản phẩm chủ đạo, nghiên cứu tác dụng hạ men gan và cải thiện các triệu chứng bệnh gan của thuốc Tonka so sánh với Silimarin, cho thấy Tonka có hiệu quả tương đương, thậm chí vượt trội hơn Silimarin trong điều trị hạ men gan do viêm gan. Nghiên cứu so sánh hiệu quả của thuốc hoạt huyết Nhất Nhất trên các triệu chứng đau đầu, hoa mắt hay quên tương đương Ginkgo biloba trên các triệu chứng chóng mặt, rối loạn giấc ngủ, tê bì chân tay vượt trội hơn so với Ginkgo biloba. Với mong muốn đưa các sản phẩm thuốc Đông y thế hệ 2 hiệu quả đến tay hàng triệu người bệnh vì một tương lai người Việt khỏe mạnh, trong 10 năm qua, chúng tôi luôn mở rộng cánh cửa để chào đón các đối tác trên khắp 64 tỉnh thành. Trên toàn quốc, Nhất Nhất hiện có 75 đại lý là các nhà phân phối dược phẩm hàng đầu và uy tín tại các tỉnh thành, cùng với mạng lưới 24.000 nhà thuốc bao phủ đến tận tuyến xã, phường, đảm bảo cho sự tiếp cận của người bệnh được dễ dàng, mọi lúc mọi nơi với các sản phẩm của công ty. Với triết lý kinh doanh, đối tác, khách hàng là trung tâm trong mọi suy nghĩ và hành động. Lợi nhuận chỉ là kết quả sẽ đến khi đối tác, khách hàng tin yêu ủng hộ. Chúng tôi đã đầu tư một cách bài bản và công phu vào các hoạt động quảng bá trên các kênh truyền thông quốc gia uy tín, VTV, Internet, báo chí. Tuyển chọn và đào tạo đội ngũ trình dược viên có trình độ và kỹ năng bán hàng chuyên nghiệp, giúp giới thiệu, truyền tải các thông tin về sản phẩm của công ty đến các dược sĩ bán hàng tại nhà thuốc. Trang bị hệ thống phần mềm quản trị bán hàng DMS để tối ưu hóa hoạt động bán hàng của nhân viên.
xây dựng và thiết lập chính sách phân phối, đảm bảo tính cạnh tranh cho các đại lý. Xây dựng các chương trình chăm sóc, tri ân khách hàng và thúc đẩy bán hàng cho các mạng lưới nhà thuốc trên toàn quốc. Tổ chức các chương trình hội nghị khách hàng, tọa đàm trao đổi thông tin hai chiều với khách hàng. Chúng tôi hy vọng và mong muốn sự phối hợp, đồng hành của các nhà phân phối, các đối tác chiến lược của chúng tôi trong việc đảm bảo các sản phẩm của Nhất Nhất luôn sẵn có để phục vụ người bệnh khi cần, đảm bảo thời gian chờ đợi để được tiếp cận sử dụng các sản phẩm của Nhất Nhất là ngắn nhất. Quản trị vận hành hệ thống quản lý bán hàng DMS, quản lý giá bán các sản phẩm Nhất Nhất trên thị trường, tối ưu hóa hoạt động tiếp thị bán hàng của đội ngũ trình dược viên, hỗ trợ triển khai các chính sách bán hàng và chăm sóc khách hàng cho các hệ thống nhà thuốc trên toàn quốc. Chúng tôi rất trân trọng sự đồng hành của quý khách hàng với dược phẩm Nhất Nhất trong thời gian qua. Chúng tôi cam kết sẽ luôn đi đầu trong việc đưa ra những sản phẩm thuốc đông y thế hệ 2 có hiệu quả vượt trội trong điều trị. Xin chân thành cảm ơn. Dược phẩm Nhất Nhất, hiệu quả vượt trội.